Hey guys, welcome back to my channel. You're new, welcome to my channel. Chào cô chú anh chị em, vâng gần đến với kênh của MyHangCanada. Today I'm going to be cooking Vietnamese congee. So check it out to see how I make it. Hôm nay mình sẽ nấu một món cháo lòng. Cô chú anh chị em xem mình nấu cháo lòng chơi ha. Cháo lòng cách của MyHangCanada. First I'm going to cook these organs until they're all tender. Trước tiên mình sẽ luộc cái bộ đầu lòng tới khi nào nó mềm. While I'm doing this, I also cook a part of congee separately. Trong lúc này mình cũng bắt cái nồi cháo riêng. So after they cook, I rinse them out. So this is what will be in a congee. Sau khi mình luộc xong thì mình xả rửa cho nó sạch sẽ. Pork liver, pork heart, pork tongue, and two different kinds of pork intestine. Nhưng không có biết là không được đậm đà ha. Of course, we can miss out on pork blood, because that's what makes the congee taste more delicious. After they're all cut up, it looks pretty much like any other kind of meat. Cắt xong đâu có nhìn ra là bộ đầu lòng đâu ha. Như là miếng thịt gì á. Now I'm gonna fry the organs with fried chili and green onions. Bây giờ mình sẽ xào bộ đầu lòng với ớt sa tế và hành lá. I will stir fry the organs until they're all even. And then we pour into the congee. Mình sẽ xào tới khi nào nó đều hết thì mình sẽ đổ vô cháo. Some salt, some fish sauce, and some sugar. Mình chỉ bỏ muối, nước mắm và đường thôi. When you eat, you just add some pepper. Khi ăn thì sẽ tiêu vô thôi ha. After just let it boil, then it should be good to serve. Để nó sôi xong là ăn được rồi. So this is my Vietnamese pig organs congee. Just the color itself make it look delicious already. Eh? Đây là cháo lòng của MyHangCanada ha mọi người. Nội nhìn thấy cái nước màu của cháo lòng mình là thép dẫn ha. Now it's ready to serve. Join in everyone and have some. Mọi người cùng mình ăn ha. So my video will end here. Thanks again for watching. Like, please share, and make sure to smash that subscribe button below this video. Video cháo lòng của mình đến đây chấm dứt. Cảm ơn cô chú anh chị em đã xem kênh của mình. Thích xung lòng chia sẻ nhiều và đừng quên đăng ký kênh. Until next time, bye everyone. Hẹn cô chú anh chị em lại video kế tới ha.